từ tài khoản 1 đến 911, những thay đổi quan trọng trong hệ thống tài khoản theo thông tư 99. 5 phút để nắm toàn bộ cấu trúc tài khoản kế toán theo thông tư 99. Bạn đã cập nhật những tài khoản mới và thay đổi mới nhất của thông tư 99 chưa? Nếu chưa, hãy download theo link bên dưới trong phần mô tả nha.